Kính chào bà con, cô chú và anh chị đang theo dõi kênh Miệt vườn Tây Nam. Chúc bà con một ngày mới nhiều sức khỏe, mùa vụ thuận lợi, bán được giá tốt và thu nhập ổn định. Sáng nay, thứ Hai ngày 4 tháng 5 năm 2026, thị trường lúa gạo ghi nhận một diễn biến đáng chú ý khi yếu tố chính sách bắt đầu tác động rõ nét đến tâm lý thị trường. Trên bình diện vĩ mô, đề xuất bãi bỏ giấy phép kinh doanh xuất khẩu gạo đang mở ra kỳ vọng về một môi trường cạnh tranh thông thoáng hơn. Đây được xem là bước đi cải cách nhằm tạo điều kiện cho nhiều doanh nghiệp, đặc biệt là khối vừa và nhỏ, tham gia sâu hơn vào chuỗi xuất khẩu. Tuy nhiên, dưới góc nhìn chuyên gia, việc nới lỏng điều kiện kinh doanh cũng đặt ra không ít thách thức. Ngành lúa gạo vốn mang tính đặc thù cao, đòi hỏi kiểm soát chặt chẽ về chất lượng, hợp đồng và uy tín thương mại. Nếu thiếu cơ chế quản lý phù hợp, nguy cơ cạnh tranh thiếu lành mạnh và ảnh hưởng đến thương hiệu gạo Việt là điều cần được lưu ý. Số liệu xuất khẩu cho thấy, tính đến giữa tháng 4, Việt Nam đã đạt khoảng 2,8 triệu tấn, tương đương 1,3 tỷ đô la Mỹ. Điều này phản ánh năng lực xuất khẩu vẫn duy trì tốt, nhưng đồng thời cũng cho thấy áp lực cạnh tranh trên thị trường quốc tế ngày càng gia tăng. Trên thị trường xuất khẩu, giá gạo Việt Nam hiện duy trì ở nhiều phân khúc khác nhau. Gạo Jasmine dao động từ 496 đến 500 đô la một tấn. Gạo thơm 100% tấm ở mức 335 đến 339 đô la một tấn. Gạo 5% tấm dao động từ 490 đến 500 đô la một tấn. Mặt bằng giá nhìn chung ổn định, cho thấy thị trường chưa xuất hiện biến động lớn nhưng cũng chưa có lực bứt phá rõ ràng. Quay trở lại thị trường trong nước, khu vực đồng bằng sông Cửu Long hôm nay tiếp tục duy trì trạng thái ổn định. Giá lúa giữ vững, giao dịch diễn ra chậm và nguồn cung phân bổ rải rác. Tại An Giang, hoạt động mua bán trầm lắng, giá ít biến động. Cần Thơ ghi nhận một số khu vực có lúa thu hoạch nhưng giá vẫn được giữ vững. Các tỉnh như Cà Mau, Đồng Tháp, Vĩnh Long và Tây Ninh tiếp tục trong trạng thái giao dịch chậm, chưa có tín hiệu đột phá. Đối với mặt hàng gạo, thị trường nội địa vẫn khá trầm lắng. Lượng hàng về kho không nhiều, giao dịch chủ yếu cầm chừng. Một số khu vực như An Cư, Cái Bè ghi nhận nguồn gạo đẹp hạn chế, giá có điều chỉnh nhẹ nhưng không đáng kể. Về giá thành phẩm, gạo Y, R504 có mức giá từ 10.750 đến 10.900 đồng một ký. Gạo nguyên liệu xuất khẩu Y, R504 dao động từ 8.400 đến 8.450 đồng một ký. Tấm thơm ở mức 7.550 đến 7.650 đồng một ký. Giá cám dao động từ 6.600 đến 6.750 đồng một ký. Tổng thể, thị trường lúa gạo hiện đang vận động trong trạng thái cân bằng tạm thời. Giá được giữ ổn định nhờ nguồn cung không quá dồi dào, trong khi lực cầu vẫn chưa đủ mạnh để tạo ra sự bứt phá. Dưới góc nhìn chuyên gia nông nghiệp, giai đoạn hiện tại là thời điểm tích lũy quan trọng của thị trường. Yếu tố chính sách nếu được triển khai hợp lý sẽ trở thành động lực mới cho xuất khẩu. Trong khi đó, diễn biến cung cầu quốc tế sẽ tiếp tục đóng vai trò quyết định xu hướng giá trong thời gian tới. Nếu nhu cầu nhập khẩu phục hồi và môi trường kinh doanh được cải thiện, thị trường lúa gạo hoàn toàn có thể bước vào một chu kỳ tăng trưởng mới với nền giá vững chắc hơn. Sau đây em xin cập nhật chi tiết giá thu mua lúa gạo trên thị trường thế giới, thị trường xuất khẩu của Việt Nam và thị trường trong nước tại một số khu vực trọng điểm các địa phương, để bà con mình tham khảo, đưa ra quyết định giá bán cho vườn lúa gạo của nhà mình nhé. Thị trường thế giới. Chính sách đề xuất bãi bỏ giấy phép kinh doanh xuất khẩu gạo đang được lấy ý kiến. Mở cửa thị trường nhưng tiềm ẩn rủi ro. Doanh nghiệp nhỏ tham gia ồ ạt. Nguy cơ giảm chất lượng, vi phạm hợp đồng. Ảnh hưởng uy tín gạo Việt. Tính đến giữa tháng 4 năm 2026, xuất khẩu đạt 2,8 triệu tấn. Kim ngạch 1,3 tỷ đô la Mỹ. Nhận định. Thị trường quốc tế cạnh tranh cao, chính sách có thể tạo cơ hội nhưng cần kiểm soát chặt. Thị trường xuất khẩu Việt Nam. Giá gạo xuất khẩu duy trì nhiều mức. Gạo Jasmine 496 đến 500 đô la một tấn. Gạo thơm 100% tấm 335 đến 339 đô la một tấn. Gạo 5% tấm 490 đến 500 đô la một tấn. Xu hướng. Giá giữ ổn định, có phân hóa theo chủng loại. Thị trường chưa bứt phá mạnh. Thị trường trong nước đồng bằng sông Cửu Long. Giá lúa ổn định. Giao dịch chậm, nguồn cung rải rác. Không có biến động lớn về giá. An Giang giao dịch ít, giá ít biến động. Cần Thơ có lúa thu hoạch, giá vững. Cà Mau, Đồng Tháp, Vĩnh Long,
Tây Ninh mua bán chậm, giữ giá. Tổng thể thị trường trầm lắng nhưng không giảm giá. Giá gạo nguyên liệu thành phẩm. Gạo Y, R504 thành phẩm 10.750 đến 10.900 đồng một ký. Gạo Y, R504 nguyên liệu 8.400 đến 8.450 đồng một ký. Tấm thơm 7.550 đến 7.650 đồng một ký. Cám 6.600 đến 6.750 đồng một ký. Giá lúa tươi theo khu vực. An Giang, Kiên Giang, Tiền Giang. OM34 5.500 đến 5.800. OM5451 6.000 đến 6.300. Y, R504 5.700 đến 6.000. OM1 6.600 đến 6.900. ML202 6.100 đến 6.400. Đài thơm 8 6.600 đến 6.900. OM38 05.600 đến 5.900. Saponica 6.600 đến 6.900. Jasmine 6.600 đến 6.900. RVT 6.600 đến 6.900. DS1 7.300 đến 7.600. Nếp Long An 6.300 đến 6.600. Nếp 4625 7.200 đến 7.500. VNR98 6.100 đến 6.400. HP1 6.200 đến 6.500. ST24 ST25 6.600 đến 6.900. ST24 ST25 vuông tôm 7.200 đến 7.500. Lúa Nhật 7.400 đến 7.700. Nàng Hoa 6.300 đến 6.600. Đồng Tháp, Bạc Liêu, Cà Mau, Bến Tre. OM18 6.600 đến 6.900. ML202 6.100 đến 6.400. Đài thơm 8 6.600 đến 6.900. OM38 05.600 đến 5.900. Saponica 6.600 đến 6.900. Jasmine 6.600 đến 6.900. RVT 6.600 đến 6.900. DS1 7.300 đến 7.600. Nếp Long An 6.300 đến 6.600. VNR98 6.100 đến 6.400. HB1 6.200 đến 6.500. ST24 ST25 6.600 đến 6.900. ST24 ST25 vuông tôm 7.200 đến 7.500. Lúa Nhật 7.400 đến 7.700. Nàng Hoa 6.300 đến 6.600. OM34 5.500 đến 5.800. OM5451 6.000 đến 6.300. Y, R504 5.700 đến 6.000. Cần Thơ, Sóc Trăng, Hậu Giang. OM38 05.600 đến 5.900. Saponica 6.600 đến 6.900. Jasmine 6.600 đến 6.900. RVT 6.600 đến 6.900. DS1 7.300 đến 7.600. Nếp Long An 6.300 đến 6.600. Nếp 4625 7.200 đến 7.500. VNR98 6.100 đến 6.400. HB1 6.200 đến 6.500. OM34 5.500 đến 5.800. OM5451 6.000 đến 6.300. Y, R504 5.700 đến 6.000. OM18 6.600 đến 6.900. ML202 6.100 đến 6.400. Đài thơm 8 6.600 đến 6.900. ST24 ST25 6.600 đến 6.900. ST24 ST25 vuông tôm 7.200 đến 7.500. Lúa Nhật 7.400 đến 7.700. Nàng Hoa 6.300 đến 6.600. Trà Vinh, Vĩnh Long, Long An, Tây Ninh. RVT 6.600 đến 6.900. DS1 7.300 đến 7.600. Nếp Long An 6.300 đến 6.600. Nếp 4625 7.200 đến 7.500. VNR98 6.100 đến 6.400. HB1 6.200 đến 6.500. ST24 ST25 6.600 đến 6.900.
ST24 ST25 vuông tôm 7.200 đến 7.500. Lúa Nhật 7.400 đến 7.700. OM34 5.500 đến 5.800. OM54516 6.000 đến 6.300. R504 5.700 đến 6.000. Đài thơm 8 6.600 đến 6.900. ML202 6.100 đến 6.400. OM38 5.600 đến 5.900. Saponica 6.600 đến 6.900. Jasmine 6.600 đến 6.900. Nếp 3 tháng rưỡi 6.500 đến 6.800. Giá gạo bán lẻ. Gạo nàng nhang 28.000 đồng 1 ký. Gạo thường 14.000 đến 15.000 đồng 1 ký. Gạo thơm 17.000 đến 22.000 đồng 1 ký. Gạo Jasmine 17.000 đến 18.000 đồng 1 ký. Gạo nàng hoa 21.000 đồng 1 ký. Gạo thơm Thái 20.000 đến 22.000 đồng 1 ký. Gạo hương lài 22.000 đồng 1 ký. Gạo Đài Loan 20.000 đồng 1 ký. Gạo sóc thường 16.000 đến 17.000 đồng 1 ký. Gạo sóc Thái 20.000 đồng 1 ký. Gạo thơm Nhật 22.000 đồng 1 ký. Thị trường lúa gạo hiện đang chịu tác động đồng thời từ yếu tố chính sách và cung cầu thực tế. Việc xem xét nới lỏng điều kiện xuất khẩu mở ra dư địa tăng trưởng mới, nhưng cũng đặt ra yêu cầu cao hơn về quản trị thị trường và kiểm soát chất lượng. Ở kênh xuất khẩu, mặt bằng giá vẫn được duy trì tương đối ổn định, cho thấy lực cầu chưa suy yếu, nhưng cũng chưa đủ mạnh để tạo ra đột phá về giá. Trong khi đó, thị trường nội địa tiếp tục phản ánh trạng thái thận trọng, khi giao dịch diễn ra chậm và dòng tiền chưa thực sự quay lại. Đáng chú ý, nguồn cung cuối vụ đang có xu hướng thu hẹp dần, đây là yếu tố nền giúp giá lúa giữ được sự ổn định trong bối cảnh thanh khoản thấp. Thị trường đang ở pha tích lũy giá, đóng vai trò bản lề trước khi hình thành xu hướng mới. Nếu chính sách được triển khai theo hướng thông thoáng nhưng vẫn đảm bảo kiểm soát hiệu quả, đồng thời nhu cầu nhập khẩu quốc tế phục hồi rõ nét, đặc biệt từ các thị trường chủ lực, khả năng cao giá lúa gạo sẽ bước vào chu kỳ tăng trưởng với nền giá vững và biên độ rõ ràng hơn. Miệt vườn Tây Nam sẽ tiếp tục đồng hành cùng bà con, cập nhật nhanh chóng và chính xác nhất những diễn biến mới của thị trường mỗi ngày. Kính chúc bà con nhiều sức khỏe, sản xuất thuận lợi, được mùa được giá. Xin kính chào và hẹn gặp lại bà con trong những bản tin tiếp theo.